Mùa hè năm đó, không khí pháp thuật sôi động khác thường với sự kiện giải vô địch Quidditch thế giới. Voldemort cũng có mặt cùng Lucius, không phải để tham gia cổ vũ, mà với tư cách một nhà giáo dục đi quan sát thực tế. Ông muốn xem cách bộ pháp thuật tổ chức một sự kiện tầm cỡ và đánh giá văn hóa thể thao của giới trẻ. Những gì ông thấy khi ông ngao ngán, trận đấu kết thúc trong bạo loạn. Một nhóm phù thủy quá khích, tự xưng là tử thần thực tử, diễu hành và gây rối. Như chúng ta đã biết ở các phần trước, tổ chức của Voldy vốn tên là Tử thần thực dụng, một nhóm cải cách kêu gọi thực dụng trong chi tiêu giáo dục, thêm tiền tiết kiệm để đầu tư chất lượng giáo dục và cơ sở hạ tầng. Voldemort nhìn những kẻ tự xưng tử thần thực tử với ánh mắt khinh bỉ, một lũ mạo danh khốn nạn, sùng bái bạo lực một cách ngu xuẩn. Đây không phải là sức mạnh, đây là sự phá hoại nền an ninh công cộng. Đỉnh điểm của sự hỗn loạn là khi dấu hiệu hắc ám khổng lồ xuất hiện trên bầu trời. Voldemort biết ngay đây không phải là do người của ông phóng ra, nó mang một sự ngông cuồng, một khao khát được chú ý một cách bệnh hoạn, chắc chắn là Barty Crouch Jr. Voldy đã biết tình hình nhờ tin tức do thám của Peter Pettigrew. Barty trước đây cũng là một thành viên tích cực của nhóm tử thần thực dụng. Tuy nhiên, lâu dần dính phải món cá độ bài bạc và trở nên trắng tay. Lần này hắn nghe tin về cuộc thi tam pháp thuật, hắn muốn thao túng cuộc thi và đặt cược hết tiền vào cửa thắng cho Harry Potter. Voldy biết được Moody McDean đã nhận được lời mời làm giáo sư ở Hogwarts. Biết chắc nếu Barty Crouch định trà trộn vào trường thao túng kết quả thì đây là dịp duy nhất. Voldy tìm đến ở của Moody và đến vừa kịp lúc. Barty Crouch đã hạ gục được Moody. Lời nguyền tra tấn quá tàn độc của Barty khiến tâm trí của vị thần sáng già vĩnh viễn bị tổn hại. Ngươi đã hủy hoại một bộ óc sư phạm tài năng! Voldemort gầm lên và lao đến Barty Jr. Voldemort không chỉ áp đảo Barty bằng pháp thuật, ông còn dùng lý lẽ của một nhà giáo dục chân chính, đập tan tư tưởng lệch lạc của hắn. Bị khuất phục hoàn toàn, Barty Jr. bị tước vũ khí. Thông qua Barty Jr., Voldy biết rằng sự kiện tam pháp thuật sẽ được tổ chức năm nay. Barty đã bí mật phù phép ếm cái cốc lửa để nó chọn thêm Harry Potter vào cuộc thi. Barty âm mưu dàn xếp để Harry chiến thắng và thắng số tiền cược khổng lồ. Voldy thở dài, thằng bé còn quá nhỏ để tham gia cuộc thi nguy hiểm này. Voldy buồn bã nhìn Moody thật đang co quắp trên sàn, một tài năng đã lụi tàn. Lũ trẻ Hogwarts năm học mới biết thế nào. Rồi một ý nghĩ chợt lóe lên, Voldy bèn đưa cả Barty Jr. và Moody thật vào trong chiếc rương ma thuật, và với một liều thuốc đa dịch, Voldy đã trở thành Moody. Voldy nói với Moody thật đang say ngủ: sự nghiệp chồng người năm nay của ông cứ để tôi gánh vác. Voldy yêu cầu Lucius gọi Malfoy thật, bắt thằng nhỏ trở về nhà học Hogwarts để mình tiện đi dạy. Khoảnh khắc sải bước giữa giảng đường, Voldy cứ ngỡ như mơ, ông đã có thể hiên ngang xuất hiện trong tư cách của một giáo viên. Giấc mơ đứng lớp mấy chục năm cuối cùng cũng thành sự thật. Ngay trước đêm chọn quán quân cho cuộc thi tam pháp thuật, Voldy đã thử tác động vào chiếc cốc lửa để Harry không phải tham gia cuộc thi, nhưng vô hiệu. Một khi nó đã được lập trình xong thì chỉ có thể tác động lại ở trước kỳ thi tam pháp thuật kế tiếp. Và rồi, đúng như kế hoạch của Barty Jr., chiếc cốc đã phun ra mảnh giấy thứ tư, Harry Potter. Voldy thở dài, lại một lần nữa, thằng bé này trở thành tâm điểm của sự hỗn loạn không cần thiết. Được rồi, ta sẽ biến cái giải đấu chết người này thành một khóa học thực tế tăng cường và rèn luyện cho nó. Ngày đầu trở lại lớp là một trong những ngày hạnh phúc nhất đời của Voldemort. Ông được sống cái cảm giác hết mình truyền dạy cho học trò. Ông và tụi nhỏ đã có một tiết học về những lời nguyền không thể tha thứ, cực kỳ ấn tượng và chất lượng. Bài thi thứ nhất là đối mặt với rồng. Voldy nghĩ thầm, một bài thi vượt cả kỳ thi pháp thuật tận sức, cái này là tận thế cơ MNR. Voldy bí mật rỉ tai bác Hagrid. Bác Hagrid gớm nha, lù đù mà vác cái lu đi xa phết. Hả? Thầy nói gì tôi không hiểu. Tôi sống đủ lâu để hiểu ánh mắt và cử chỉ của bác với bà Maxim có ý nghĩa gì. Đâu, tôi chỉ muốn tỏ ra hiếu khách thôi mà. Tôi đâu có ý gì đâu. Thôi, ý gì thì bác tự hiểu. Tôi có một cách để giúp bác lấy lòng bà ta đấy. Cách gì? Bày tôi với. Đấy, đã nghiện còn ngại. Dễ lắm. Bác chỉ cần hé lộ một xíu về bài thi đầu tiên cho bà ta là về mấy con rồng. Thầy biết đề luôn hả? Ghê vậy? Chơi cả rồng. Tôi biết rõ mà. Bác nên tuồn tin này cho bả như một món quà. Nhờ đó sẽ lấy được lòng Mẫn Nhi. Mẫn Nhi là ai? Là mỹ nhân đó. Chán bác ghê. Bọn trẻ bây giờ khoái mấy trò này lắm. Mấy này tôi chậm lắm. Cái gì chậm được, chứ tấn công tim nàng là phải nhanh. Bác rủ bả đi coi rồng sớm đi. Ơn này của thầy tôi sẽ nhớ mãi. Sau khi khéo léo tuồn tin về bài thi đầu tiên cho bác Hagrid, Voldy tin chắc người giữ khóa sẽ hé lộ cho cả Harry. Voldemort cũng đã tính sẵn các phương án giúp Harry hoàn thành bài thi, nhưng khả dĩ nhất vẫn là cưỡi chổi. Lẽ ra Voldy có thể gợi ý luôn cho Harry, nhưng ông nghĩ thầm, quy tắc hàng đầu của việc coaching giảng dạy là phải khơi gợi vấn đề cho đối tượng và hướng dẫn nó tìm cách giải. Tự mình tìm ra phương án thì mới nhớ lâu, nhớ sâu. Thế là Voldy gọi Harry vào văn phòng, liên tục đặt những câu hỏi mang tính định hướng sư phạm. Potter, đối mặt trực diện với một vấn đề vượt quá khả năng là ngu ngốc, hãy dùng cái đầu. Trò có thế mạnh gì, hãy tận dụng nó. Hãy tư duy như một thần sáng, chứ đừng ngáo ngơ như một thần đằng. Chính những câu hỏi đó đã giúp Harry tự mình nghĩ ra chiến thuật dùng bùa triệu tập gọi cây tia chớp. Khi Harry thành công lấy được quả trứng vàng, Voldemort trong dáng vẻ Moody đã ngồi trên khán đài, một nụ cười hài lòng hiếm hoi nở trên khuôn mặt sẹo sần sùi. Đó là niềm vui của một người thầy khi thấy học trò của mình biết cách áp dụng kiến thức để giải quyết vấn đề. Voldy phát hiện ra Harry đã chơi đẹp, hé lộ đề thi con rồng cho cả Cedric. Đó là một phẩm chất tốt. Dẫu vậy, nó cũng triệt tiêu tính ganh đua.
Bạn là bạn, mà thi là thi. Sự dễ dãi sẽ giết chết tinh thần phấn đấu. Voldy vô tình thấy Cedric thường cố gắng đợi ở các lớp học có cô nàng hoa khôi cho Trang. Voldy thầm nghĩ, hình như thằng nhóc Harry hồi năm 3 cũng đơ như cây cơ vì con bé này. Thế là Voldy thường xuyên tạo cơ hội sai Cedric lẫn cho Trang làm những công việc lặt vặt. Nhờ đó, mối quan hệ của đôi trẻ ngày một khắng khích. Điều này sẽ thổi bùng sự ghen tị nơi Harry. Đó sẽ là động lực để nó tiến lên. Voldy hài lòng khi thấy mọi chuyện đã đi đúng hướng. Cho Trang và Cedric đã hẹn hò nhau. Còn Harry thì bực tức khi không mời được cho đi vũ hội. Lúc này ngươi sẽ trách số phận, nhưng sau này ngươi sẽ phải thầm cảm ơn nó vì nó đã giúp ngươi có cơ hội tiến lên. Voldy biết Cedric là một chính nhân quân tử, thể nào cũng sẽ tìm cơ hội đền đáp Harry. Thế là Voldy cố tình hé lộ cho Cedric về cách mở quả trứng rồng dưới bồn tắm, gián tiếp thông qua Cedric hé lộ bài thi dưới nước cho Harry. Voldy cũng tặng Neville một cuốn sách quý về thảo dược học, sau đó lại vô tình gợi ý rằng Neville là một học sinh có tiềm năng lớn nên giúp đỡ bạn bè. Điều này vừa giúp Harry một cách gián tiếp, vừa để Harry hiểu về tầm quan trọng của sự tương trợ học thuật. Voldy tâm đắc nghĩ, một cây làm chẳng nên non, 3 cây chậm lại, xử ngon đề bài. Nhưng cũng chính giai đoạn này, Voldy quan sát thấy một sự biến đổi lớn bên trong Harry. Khi biết Cedric tự mình giải được manh mối về quả trứng, Harry không hề thắng phục mà nó tỏ ra bực bội, cay cú. Đã vậy, Harry còn tự phụ tới nỗi không thèm hỏi Neville và tự nghĩ mình hoàn toàn có thể xử lý được. Điều này khiến Voldy phải nhờ đến con gia tinh Dobby ở phút cuối lấy cỏ mang cá cho Harry. Voldy bắt đầu lo sợ, có gì đó đang thay đổi bên trong thằng bé này, một cái gì đó rất đen tối. Mặc dù sau đó Harry đã hoàn thành xuất sắc bài thi, Voldy vẫn không thấy yên tâm. Việc Harry cứu một lúc 2 người rõ ràng thể hiện ham thích chơi chọi và sự cay cú ăn thua, muốn giành nhiều điểm nhất có thể. Đó là một đức tính không tốt ở một hiền tài. Ở bài thi cuối, Voldy đã không lường được nước cờ dự phòng của Barty Jr. Chiếc cúp thật đã bị giấu đi. Chiếc cúp ở trung tâm mê lộ là cúp giả đã được hóa thành khóa cản. Hắn cố tình làm vậy để đảm bảo kiểm soát 100% người thắng cuộc. Nếu lỡ Harry không phải người chạm cúp đầu tiên thì cái cúp giả sẽ mang kẻ đáng ghét đi, còn hắn sẽ lấy ra chiếc cúp thật và đưa cho Harry. Còn nếu Harry là người đầu tiên thì hắn chỉ cần đơn giản đợi thằng nhỏ chạm khóa cản quay lại và đưa cúp thật ra cho Harry là xong. Đường nào cũng dẫn đến số tiền khổng lồ cho Barty. Khi Voldy biết được sự tình thì Harry và Cedric đã bị khóa cản mang đi mất. Một lúc sau, Peter Pettigrew trong dáng vẻ ngụy trang bỗng xuất hiện sau lưng và nói với Voldy trong sự sợ hãi. Thưa ngài, một sự kiện kinh hoàng đã xảy ra. Sau đó Peter vừa gửi lại cho Voldy vừa rung lẩy bẩy. Hóa ra cái khóa cản đã đưa Harry và Cedric đến khu nghĩa trang. Lúc này xảy ra cãi vã nảy lửa của Harry và Cedric. Cedric liên tục chất vấn Harry. Harry, cậu là kẻ xấu xa. Bằng cách nào đó, cậu đã biết trước các đề thi. Lần này cậu bảo nhường cúp cho tôi, nhưng lại lén ém bùa khi tôi quay lưng đi. Tôi sẽ báo lại chuyện này với cả trường. Những lời nói của Cedric làm Harry lo sợ. Cơn thịnh nộ, sự ghen tức tích tụ bấy lâu nay bùng nổ. Harry nó không còn là chính mình. Nó vung đũa phép, hét lên lời nguyền Avada mà ai cũng biết, thứ mà nó chỉ mới nghe có một lần. Và thế là Cedric ngã xuống, hoàn toàn bất động. Voldemort kinh hãi, không thể như vậy được, thế bây giờ thằng nhỏ đang ở đâu? Peter chưa kịp trả lời thì Harry và Cedric trở về với cái cúp, nhưng Cedric thực sự đã chết như Peter nói. Điều kinh hoàng là Harry thì liên tục la lớn, hắn đã giết Cedric, hắn đã trở lại, Voldemort đã lấy lại mọi quyền năng. Voldy vô cùng hốt hoảng và không hiểu chuyện gì xảy ra. Nó nói cái gì vậy? Ta mới là Voldemort, ta còn đứng đây cơ mà, chính nó mới là người giết Cedric. Nhưng Voldy nhanh chóng hiểu ra, đó là kế hoạch vu oan giá họa, gắp đũa bỏ tay người của Harry Potter. Thằng nhóc đã lợi dụng việc không có ai chứng kiến chuyện gì xảy ra ở khu nghĩa trang và bịa đặt mọi chuyện có lợi cho mình. Voldy lo sợ, lúc này có thanh minh thì cũng sẽ không ai tin. Cả hắn lẫn Peter vốn đều đã bị theo dệt đủ thứ tiếng xấu vào người. Cũng may Voldy đã có linh tính trước, từ lúc thấy cả hai đứa trẻ bị cái khóa cản mang đi. Voldy đã lôi Barty Crouch mê man trong cái rương ra, bắt hắn uống thuốc đa dịch đóng giả thành Moody. Còn Moody thật đã bị mất trí nhớ hoàn toàn thì được nhét vào một cửa bí mật trong cái rương. Sau đó, hắn chĩa đũa phép vào Barty trong dáng vẻ của Moody và ếm lời nguyền độc đoán: ngươi sẽ thú nhận đã phục vụ cho Voldemort và cố gắng tấn công Harry Potter. Voldemort ra lệnh. Trở lại thực tại, Voldy để Moody giả ở lại để tìm cách bắt Harry, còn Voldy thì trở về căn hầm. Voldy chui vào cái rương, cẩn thận uống thêm thuốc đa dịch để duy trì dáng vẻ của Moody. Sau đó, ông đóng giả thành một người ốm yếu vì bị giam giữ lâu ngày. Barty Crouch đóng vai Moody giả đã mang Harry xuống hầm như đã được dặn, nhưng chưa kịp tra khảo Harry Potter để tìm ra sự thật thì đã bị Dumbledore phá cửa xông vào và hạ gục. Voldy trong dáng vẻ Moody kiệt sức diễn xuất nhập vai khiến ai cũng tin đây chính là Moody thật và mang Voldy đến bệnh xá để tĩnh dưỡng. Thế là vài ngày sau, Voldy trong bộ dạng của một anh hùng Moody kiệt sức cần được nghỉ ngơi và điều trị tâm lý đã đường hoàng rời khỏi Hogwarts. Voldemort đã tự do, nhưng giờ đây hắn phải đối diện với một kẻ thù mới, một kẻ thù do chính hắn vô tình bồi dưỡng nên, một anh hùng giả tạo đang được cả thế giới tin tưởng. Voldy đi rút số tiền khổng lồ cho thắng cược của Barty và tự mỉa mai: ta đã nghĩ cái nghề cao quý này thì tiền bạc chỉ là thứ phù du, nhưng lần này có lẽ chỉ có tiền bạc mới giúp ta chiến đấu và đòi lại công bằng được. Cuộc chiến thật sự cho nền giáo dục chân chính giờ mới thực sự bắt đầu.